vào ngày này của 100 năm sau. Tên bạn có lẽ chỉ còn là một dòng nhỏ trong dữ liệu lưu trữ. Người bạn từng yêu thương nhất cũng đã không còn ở bên. Ngôi nhà bạn dành cả đời để xây có thể đang là chốn ở của một người xa lạ. Thứ bạn từng gọi là của tôi thật ra chỉ là thứ đời cho mượn trong chốc lát. Đức Phật dạy, tất cả các pháp hữu vi đều vô thường. Không điều gì là mãi mãi. Không ai giữ được điều gì lâu hơn thời gian cho phép. Khi hiểu điều này, bạn sẽ sống khác đi. Không còn bám víu, không còn sợ mất, không còn cố gồng để giữ những thứ chẳng thuộc về mình. Bạn sẽ yêu trọn vẹn hơn vì biết một ngày sẽ phải chia tay. Bạn sẽ sống tử tế hơn vì biết rằng không có gì thật sự thuộc về mình. Và rồi bạn nhận ra khoảnh khắc bạn đang có là điều duy nhất, không bao giờ quay lại lần thứ hai.